2 millions de Vietnamiens ont dû quitter leur pays depuis 1975 jusqu'à la fin des années 80. Partis dans des embarcations de fortune, 400 000 d'entre eux ont péri en mer de Chine, ce qui équivaudrait pratiquement à la population de Genève. Les survivants ont pu être accueillis avec compassion dans diverses contrées du monde. Ainsi, quelques 12 000 Vietnamiens ont trouvé refuge en Suisse, dont environ 2 000 dans le canton de Genève. Aujourd'hui, bien intégrée dans la société civile, cette communauté recueille la sympathie et l'aide de nombreuses personnalités genevoises dans leurs actions. Une stèle en souvenir des Boat People et un chemin de liberté ont pu être réalisés sur la commune de Conseil-Connet à Genève. En 2015, à l'occasion des 40 ans de la présence de cette communauté, des personnalités politiques s'expriment. Genève, c'est la cité du refuge, c'est la cité du refuge depuis le XVIe siècle déjà. Révocation de l'édit de Nantes, d'autres phases qui font que Genève est devenue une ville internationale, une ville ouverte, une ville où on se soucie. Từ thế kỷ thứ 16, Genève đã là nơi đón nhận người tị nạn, đã là một thành phố quan tâm đến nhân quyền. Ở đây có trụ sở của Hội Hồng Thập tự Quốc tế và là nơi được ký kết các công ước Genève. Những điều đó khiến chúng ta có một truyền thống nhân đạo lâu đời. En tant que magistrat d'une ville cosmopolite, moi je me réjouis que la communauté vietnamienne là thị trưởng của một thành phố có nhiều sắc dân. Tôi rất vui mừng khi thấy sự hội nhập tốt đẹp của cộng đồng Việt Nam. Người Việt chứng minh cho sự cởi mở, cho khả năng của Genève và Thụy Sĩ biết đón nhận những người ngoại quốc muốn hòa mình vào đời sống dân chủ tại đây. Il y a 10 ans, c'était l'occasion de rappeler, c'était le propos que j'avais eu. Cách đây 10 năm ở Conseil-Connet, tôi đã có dịp phát biểu rằng một dân tộc tha hương cần đưa cội rễ của mình vào một vùng đất phì nhiêu. Điều đó được biểu tượng bằng sự thành lập bia tưởng niệm tù nhân trong công viên này. Sau 10 năm, những rễ cây đã lan rộng. Vào thời đó, người ta đã thấy cộng đồng người Việt rất hội nhập và cũng rất cởi mở, không khép kín. Tôi cũng có thể xác nhận rõ hơn điều đó qua những chức vụ mà tôi đã đảm trách từ 10 năm nay. Et puis, c'est aussi des souvenirs, j'allais dire plus joyeux, mais ce n'est pas des souvenirs plus joyeux parce que c'était des souvenirs très profonds aussi. C'est l'inauguration de la promenade des libertés au Grand Saconnet, premier endroit où en Europe on voulait officiellement reconnaître les événements dont tôi có nhiều kỷ niệm vui tươi và sâu sắc hơn. Đó là buổi khánh thành con đường tự do ở Conseil-Connet. Đây là con đường đầu tiên Âu Châu, nhắc nhở tiến trình của người tị nạn. Rất hạnh phúc vì khai trương một nơi tưởng niệm và cũng rất xúc động khi nghe các diễn giả kể lại những kỷ niệm sống của chính bản thân họ trong những biến cố đau thương của quá khứ. Notre pays a toujours s'engagé pour défendre les grands principes de liberté. Nước ta phải luôn luôn bảo vệ những nguyên tắc quan trọng về tự do, dân chủ và nhân quyền. Mỗi khi các nguyên tắc trên bị xâm phạm, chúng ta phải lên tiếng. Chính vì vậy mà tôi luôn ủng hộ chế độ trung lập tích cực theo đúng định nghĩa của Giuseppe Motta. Comme l'avait au fond défini Giuseppe Motta. Et en tant que démocrate chrétien, attaché aux valeurs de la famille, là người dân chủ Thiên Chúa giáo, tha thiết với các giá trị về gia đình, nhân bản, tự do. Chúng tôi có những điểm tương đồng với cộng đồng Việt Nam, là thị trưởng của một thành phố quốc tế, thành trì của quyền làm người. Tôi nghĩ rằng sự hiện diện của quý vị hôm nay ở đây rất quan trọng. Thành phố này quan niệm rằng nhân quyền không phải chỉ là những điều khoản trong một công ước quốc tế, mà phải là những nguyên tắc được các quốc gia thật sự tôn trọng. Ils épousent les mêmes valeurs que nous défendons. Người Việt Nam bênh vực những giá trị mà chúng tôi cũng bảo vệ, những giá trị rất khó thực hiện trong nước Việt Nam hiện tại. Nếu chúng ta có thói quen mỗi 10 năm lại hội ngộ, thì tôi hy vọng rằng trong lần gặp tới, chúng ta sẽ thấy được là ở Việt Nam, những giá trị đó đã trở thành hiện thực. Việt Nam có thể được điều hành một cách hoàn toàn dân chủ, có thể khai thác tiềm năng kinh tế quan trọng của đất nước, song song với sự tôn trọng những nguyên tắc căn bản cần thiết cho sinh hoạt đúng đắn của mọi xã hội. À l'heure où certains prônent le repli sur soi,
Ở thời điểm mà một số người muốn nước Thụy Sĩ đóng kín cửa, chúng ta cần nhắc lại là cộng đồng người Việt Nam biểu hiện hình ảnh cởi mở của Thụy Sĩ và khả năng đón nhận những người cùng khổ vào trong nước. Không nên coi sự tiếp đón này như là một gánh nặng hay một đe dọa, mà hãy xem đó như là một điều may mắn làm cho văn hóa và chính trị nước ta được phong phú hơn.